Công an vào cuộc xác minh vụ anh lớn phi xe từ Hà Nội vào Nha Trang ăn hải sản, sau đó nổi máu nóng tung cước nữ quản lý quán, đồng bọn còn khoe trong xe có súng thực hư ra sao. Một vụ việc xuất phát từ Nha Trang đang gây chú ý lớn trên mạng xã hội khi một nữ quản lý quán ăn tên Vi lên tiếng phản ánh rằng mình bị một khách nam có hành vi tác động vật lý ngay tại nơi làm việc, khiến sự việc nhanh chóng vượt khỏi phạm vi một xung đột dịch vụ thông thường và trở thành tâm điểm tranh luận của dư luận. Đồng thời, cơ quan chức năng cũng đã tiếp nhận tin báo để tiến hành xác minh theo quy trình. Theo nội dung do chị Vi chia sẻ, sự việc xảy ra vào khoảng 21 giờ 56 phút ngày 24 tháng 4 năm 2026 tại quán phố Sinh Bia, địa chỉ 169 Phong Châu, Nha Trang. Người được nhắc đến là một khách nam tên Chu Thế Vinh, sinh năm 2000. Trong quá trình sử dụng dịch vụ, nhóm khách phát sinh vấn đề liên quan đến thanh toán. Nhân viên quán đã thực hiện đúng quy trình hỗ trợ ban đầu, tuy nhiên khách yêu cầu được làm việc trực tiếp với quản lý thay vì nhân viên. Khi chị Vi cùng nhân viên tiến lại bàn để giải quyết tình huống, sự việc được cho là đã bất ngờ chuyển hướng. Theo lời trình bày, thay vì trao đổi bình thường, đã xảy ra hành vi tác động vật lý trực tiếp vào vùng đầu, mặt và vai của chị Vi. Đây là yếu tố khiến vụ việc nhanh chóng trở nên nghiêm trọng hơn so với một tranh chấp dịch vụ thông thường. Sau sự việc, chị Vi cho biết bản thân bị chấn thương vùng đầu, bong gân mỏng cùng vai trái, kèm theo các triệu chứng như chóng mặt, buồn nôn và phải cần thời gian để ổn định tinh thần trước khi có thể tường thuật lại toàn bộ diễn biến. Hình ảnh camera an ninh tại quán được cho là đã ghi lại toàn bộ sự việc, trở thành dữ liệu quan trọng phục vụ quá trình xác minh sau này. Điều khiến vụ việc nhanh chóng thu hút sự chú ý không chỉ nằm ở hành vi bị phản ánh, mà còn nằm ở cách tình huống diễn ra trong môi trường dịch vụ công cộng. Đây là nơi vốn dĩ được vận hành theo quy trình rõ ràng, tiếp nhận khách, phục vụ, xử lý thanh toán, giải quyết khiếu nại nếu có. Tuy nhiên, khi một mắt xích trong quy trình bị phá vỡ bởi cảm xúc hoặc xung đột cá nhân, toàn bộ hệ thống xử lý thông thường có thể bị đẩy vào trạng thái mất kiểm soát. Theo thông tin lan truyền, sau khi xảy ra sự việc, tình huống tại hiện trường trở nên căng thẳng hơn khi có người đi cùng bàn với khách nam đưa ra lời nói gây hoang mang liên quan đến việc trong xe có vũ khí, cụ thể được nhắc đến là súng. Dù chưa có xác minh chính thức về thông tin này, nhưng chỉ riêng việc xuất hiện một yếu tố như vậy cũng đủ khiến không khí tại hiện trường trở nên nhạy cảm, buộc phía quản lý phải ưu tiên đảm bảo an toàn và trình báo cơ quan công an. Ngay sau đó, lực lượng chức năng được cho là đã có mặt tại hiện trường. Tuy nhiên, khi công an đến nơi, vụ việc đã không còn diễn ra trực tiếp. Người liên quan được cho là đã rời khỏi hiện trường bằng ô tô Hyundai màu trắng mang biển số 30H992.22 trước khi cơ quan chức năng tiến hành làm việc cụ thể tại chỗ. Từ thời điểm này, vụ việc không còn đơn thuần là một tranh chấp giữa khách hàng và cơ sở kinh doanh, mà đã chuyển sang giai đoạn cần xác minh theo quy trình pháp lý. Mọi diễn biến tiếp theo đều phụ thuộc vào quá trình điều tra, thu thập chứng cứ và xác minh danh tính người liên quan. Trong lời chia sẻ của mình, chị Vi nhấn mạnh rằng bản thân là mẹ đơn thân, đi làm để nuôi con, không có mâu thuẫn cá nhân trước đó với khách hàng và hoàn toàn bất ngờ trước diễn biến xảy ra. Yếu tố con người này khiến câu chuyện nhanh chóng lan rộng trên mạng xã hội, không chỉ vì hành vi bị phản ánh mà còn vì tính chất bất ngờ và cảm xúc của sự việc. Ngay sau khi được chia sẻ, vụ việc nhanh chóng thu hút sự chú ý lớn từ cộng đồng mạng. Các luồng ý kiến bắt đầu xuất hiện đa chiều. Một bộ phận người dùng mạng thể hiện sự phẫn nộ, cho rằng trong bất kỳ hoàn cảnh nào, việc sử dụng hành vi tác động vật lý trong môi trường công cộng là không thể chấp nhận. Họ nhấn mạnh yếu tố an toàn của người lao động trong ngành dịch vụ cần được đặt lên hàng đầu. Trong khi đó, một bộ phận khác lại tập trung phân tích nguyên nhân ban đầu, đặt câu hỏi về toàn bộ bối cảnh dẫn đến sự việc, bao gồm cách xử lý tình huống tại quán, khả năng hiểu lầm trong giao tiếp hoặc các yếu tố chưa được làm rõ. Tuy nhiên, dù quan điểm khác nhau, điểm chung của dư luận vẫn là yêu cầu cơ quan chức năng sớm vào cuộc để làm rõ toàn bộ sự việc, tránh việc thông tin bị suy diễn hoặc lan truyền sai lệch. Tại thời điểm này, mạng xã hội bắt đầu đóng vai trò như một bộ khuếch đại thông tin. Từ một sự việc xảy ra trong phạm vi một quán ăn, câu chuyện nhanh chóng lan rộng ra nhiều nền tảng, được chia sẻ, bình luận và phân tích theo nhiều góc độ khác nhau. Điều này tạo ra hai mặt rõ ràng, một mặt giúp thông tin được chú ý và hỗ trợ việc tiếp cận sự việc nhanh hơn, mặt khác khiến câu chuyện dễ bị cảm xúc hóa và thiếu tính kiểm chứng. Trong các vụ việc tương tự, điều quan trọng nhất luôn là sự phân tách giữa thông tin ban đầu và kết luận chính thức. Thông tin ban đầu thường đến từ người trong cuộc và có thể mang yếu tố cảm xúc, trong khi kết luận chính thức chỉ có thể được đưa ra sau quá trình điều tra đầy đủ từ cơ quan chức năng. Đây là khoảng cách rất quan trọng nhưng thường bị bỏ qua trong các tranh luận trên mạng xã hội. Về phía cơ quan chức năng, vụ việc đã được tiếp nhận để tiến hành xác minh theo quy trình. Lực lượng công an tiến hành ghi nhận hiện trường, thu thập lời khai ban đầu, trích xuất camera và làm việc với những người liên quan để làm rõ diễn biến thực tế. Đồng thời, nạn nhân được hướng dẫn đi kiểm tra y tế để xác định mức độ thương tích, phục vụ cho quá trình đánh giá sau này. Tuy nhiên, tại thời điểm lực lượng chức năng có mặt, đối tượng liên quan đã không còn ở hiện trường. Điều này khiến quá trình xác minh ban đầu cần thêm thời gian để xác định vị trí và danh tính chính xác của người được nhắc đến trong vụ việc. Từ đây, vụ việc chính thức bước vào giai đoạn cần làm rõ bằng chứng thay vì chỉ dựa vào lời kể. Và đây cũng là điểm chuyển quan trọng khi câu chuyện từ một sự việc tại quán ăn bắt đầu chuyển sang một quá trình pháp lý có quy trình cụ thể. Theo đà này thì khả năng cao anh Chu Thế Vinh từ cầm đồ chuyển qua cầm lịch luôn.
Ở góc độ pháp lý, các vụ việc có dấu hiệu gây ảnh hưởng đến sức khỏe người khác luôn được xem xét dựa trên nhiều yếu tố: mức độ thương tích, hoàn cảnh xảy ra, hành vi cụ thể của các bên và mối quan hệ nhân quả giữa hành vi và hậu quả. Không có một kết luận nào được đưa ra chỉ dựa trên lời kể một phía, mà phải dựa trên tổng hợp chứng cứ khách quan. Tùy theo kết quả điều tra, vụ việc có thể được phân loại theo nhiều hướng xử lý khác nhau. Nếu mức độ thương tích nhẹ và không đủ yếu tố cấu thành hành vi nghiêm trọng, vụ việc có thể được xử lý theo hướng hành chính hoặc yêu cầu hòa giải và bồi thường dân sự. Trong trường hợp có thương tích rõ ràng và hành vi được xác định là có tính chất nghiêm trọng hơn, trách nhiệm dân sự sẽ được đặt ra, bao gồm bồi thường chi phí y tế, chi phí điều trị, thu nhập bị mất và các tổn thất tinh thần liên quan. Trong những trường hợp nặng hơn, nếu hành vi và hậu quả đáp ứng đủ yếu tố cấu thành theo quy định pháp luật hình sự, cơ quan chức năng có thể xem xét xử lý ở mức độ hình sự. Tuy nhiên, việc này chỉ được xác định sau khi có kết luận điều tra đầy đủ và giám định thương tích chính thức, không thể dựa trên suy đoán hoặc thông tin lan truyền trên mạng xã hội. Một yếu tố đáng chú ý trong vụ việc này là sự xuất hiện của thông tin liên quan đến vũ khí trong quá trình diễn biến ban đầu. Dù chưa có bất kỳ xác nhận chính thức nào từ cơ quan chức năng, nhưng về mặt an ninh trật tự, chỉ riêng việc xuất hiện một thông tin có tính chất nhạy cảm như vậy cũng đủ để khiến vụ việc được xem xét kỹ lưỡng hơn, nhằm đảm bảo an toàn xã hội và tránh nguy cơ thông tin sai lệch gây hoang mang. Một chi tiết khác đang khiến dư luận bàn tán nhiều hơn, không chỉ dừng lại ở hành vi tại quán, mà còn liên quan đến thông tin cá nhân của người đàn ông được nhắc đến trong vụ việc. Theo những gì lan truyền trên mạng xã hội, người này được cho là có hoạt động liên quan đến lĩnh vực bất động sản. Từ đó, nhiều suy đoán bắt đầu xuất hiện. Không ít bình luận đặt câu hỏi liệu trong quá trình xác minh, cơ quan chức năng có phát hiện thêm những vấn đề khác hay không, đặc biệt là các hoạt động tài chính nhạy cảm. Một số ý kiến thậm chí còn đi xa hơn, đưa ra nhận định mang tính suy đoán rằng khả năng có hoặc kiểu gì cũng lộ ra. Tuy nhiên, cần nhìn thẳng một điểm, tất cả những nội dung này hiện tại đều chỉ dừng ở mức bàn luận trên mạng xã hội, chưa có bất kỳ xác nhận chính thức nào từ cơ quan chức năng. Việc gắn thêm các nghi vấn chưa được kiểm chứng không những dễ làm sai lệch bản chất vụ việc mà còn có thể gây ảnh hưởng đến quá trình xác minh. Dù vậy, chính những suy đoán này lại phản ánh một tâm lý rất quen của dư luận. Khi một cá nhân vướng vào một vụ việc gây chú ý, người ta thường có xu hướng đào sâu, liên kết và đặt nghi vấn về nhiều khía cạnh khác trong cuộc sống của người đó. Từ một sự việc cụ thể, câu chuyện dễ bị mở rộng thành nhiều hướng, đôi khi vượt xa phạm vi ban đầu. Trong trường hợp này, nếu quá trình điều tra chỉ dừng lại ở hành vi xảy ra tại quán, thì vụ việc sẽ được xử lý trong phạm vi tương ứng. Nhưng nếu, và chỉ khi, cơ quan chức năng phát hiện thêm những dấu hiệu vi phạm khác thông qua quá trình xác minh hợp pháp, thì khi đó câu chuyện mới thực sự chuyển sang một mức độ khác, với phạm vi xử lý rộng hơn. Còn ở thời điểm hiện tại, mọi đánh giá liên quan đến các hoạt động khác ngoài vụ việc đang được điều tra đều cần được nhìn nhận một cách thận trọng, bởi giữa nghi vấn trên mạng và kết luận pháp lý luôn là hai chuyện hoàn toàn khác nhau. Nhìn tổng thể, vụ việc này không đơn thuần là một mâu thuẫn trong quá trình sử dụng dịch vụ, mà đã trở thành một ví dụ điển hình về cách một tình huống nhỏ có thể phát triển thành một vụ việc phức tạp khi nhiều yếu tố cùng tác động: cảm xúc cá nhân, môi trường xã hội, mạng xã hội và hệ thống pháp luật. Điều quan trọng nhất rút ra từ vụ việc không nằm ở việc ai đúng ai sai trong giai đoạn ban đầu, mà nằm ở cách con người xử lý xung đột. Trong bất kỳ môi trường nào, việc kiểm soát hành vi, giữ bình tĩnh và tuân thủ quy trình giải quyết vấn đề luôn là yếu tố quyết định để tránh những hậu quả không đáng có. Cuối cùng, vụ việc vẫn đang trong quá trình xác minh và chưa có kết luận chính thức từ cơ quan chức năng. Tuy nhiên, nó đã trở thành một lời nhắc rõ ràng rằng trong xã hội hiện đại, ranh giới giữa một mâu thuẫn nhỏ và một vụ việc pháp lý nghiêm trọng đôi khi chỉ cách nhau bởi một khoảnh khắc mất kiểm soát. Cảm ơn mọi người đã luôn ủng hộ và theo dõi kênh tin hôm nay. Đừng quên like và đăng ký kênh để xem thêm nhiều video hơn nha.